Ôi, chắc để cháu đi lấy cuốc về vun thôi bà. Ừ. Nhưng mà cháu vun cái này nó dễ hẳn. Xong rồi đấy bà nhỉ? Ừ. Đây, cháu vun cho. Xong rồi. Rồi đấy. Rồi. Cháu đi nghỉ đã. Tầm vài tháng nữa là nên thu rồi bà nhỉ? Dạ. Thôi chừng cái đó mình lạc hết đủ rồi. Biết thế đấy rồi thế nào gì mà. Ừ. Thời tiết mưa xuống đất nó ẩm thế nào? Nó cũng phát triển nhanh. Nó tốt. Bí nó cũng phát triển nữa. Những cái đậu này cũng sắp ra hoa đấy. Đấy, bà có thấy nóng không? À. Bà ơi, bây giờ còn sớm ấy. Bà cháu mình đi xuống dưới khe đi tìm bắt ốc đi. Vâng. Lâu lắm rồi cháu không được ăn ốc rồi. Vâng. Vâng, đi. Đó. Cuốc cũng bỏ đây không? Dạ. Cuốc được. Cứ đưa xuống đây này đi đâu. Bà cũng sống quần lên nhé. Ừ. Thế này.
Ôi, đây cái đời ốc này bà. Ôi, cái gì đấy, con nhện. Ôi, nhiều ốc lắm hả? Ôi, có cả cua rồi này. Ốc ngon hơn nhỉ? Muốn buồn nữa hả? Muốn buồn thì thôi thôi. Rất mùi. Nó rụt quá. Ôi, bà. Như thế này. Đây là con đấy. Còn ăn nhưng mà đục rồi, không có ấy nữa bà. Ý. Đi, cho hết rồi, mình lên trên cái này đi. Ôi, trời nóng nha bà ơi. Thế bà đứng đây. Ốc này gọi là ốc gì nhỉ? Ốc nhồi à? Có con nó Dạ. dưới bùn. Vâng. Cái dòng ốc này nó hay kiểu ở bùn ấy. Về mình ngâm nước vo gạo là nó khác nhả mà. Mình ngâm nước vo gạo là nó nhả nhanh mà nhỉ. Được. Nó to nhỉ. Nó đẹp này. Thế mà chỗ này nhiều ốc nhỉ? Vâng. Đi bà ơi, mình đi cũng không. Đấy thì ôi, bà ơi. Nhiều cá kìa.
này đủ cá thêm. Đấy, cái gì nó các bạn nhiều. Vâng. Đấy, cái đoàn này đấy. Được rồi. Con to nhỉ? Con to rồi. Nhiều cái này chắc là có mình bắt cá đấy nhỉ? Có những cách xem là kiểu gì để bắt được. Bây giờ chỉ có phải bắt cái này. Bây giờ cái mắt nó chạy xuống nước thì chưa nó chạy vào đây. Xong rồi mình sẽ đắp nước này đi để bắt cá. Xong rồi có cái cặp những cái miếng này để nó sẽ xuống nước ra đây các bạn. Không cứ vào cái đây ngồi chứ bạn, có đợi khó. Biết thật không? Mình bắt khó.
Bà ơi, cháu đã ngăn được dòng nước rồi. Bây giờ là cháu sẽ tát cái chỗ này đi để cho nước nó cạn thì nó bắt được cá bà ạ. Vâng. Vâng. Để chạm ra đây đã, để lấy cái xô để lấy nước. Đó. Đó vâng. Đấy, cạn rồi đấy. Bà đóng mình bắt đi bà. Bắt được rồi. Vâng. Ui, nhiều lắm bà. Đây này. Đây. Nước đấy ạ. Đấy bà đi thôi. Mấy con ở đây gì đi đâu. Sao này nhiều này. Cái này to ấy bà nhỉ? Đây bà ơi, bà bỏ con đấy sang cho. Ở trong này còn nhiều lắm. Ở trong này vẫn còn nhiều nhưng mà hết đi đâu hết rồi. Đây bà ơi. Cẩn thận nhé, nó chọc vào tay nhé. Bắt. Ôi, nhanh lắm mà. Bà ơi, cất hết rồi bà. Đi, bà cháu mình đi thu dọn nghỉ về đi. Ôi, con nhảy ra thế. Hết rồi.
Không phải hết nhưng mà mình không bắt được hết đâu. Không còn rồi bà. Ôi, kệ nó đi. Có lấy tí nữa. Mình bắt cá không vào đây không về đâu. Không ngờ cái vũng này ấy, nhiều cá này nhỉ bà nhỉ? Cá béo nhỉ bà nhỉ? Đây. À đây. Hết rồi. Thế nào, bà ơi. Bà cháu gì? À đây còn cái ốc này. À, thế, bà ơi, bà nhặt cái ốc lên cho cháu để cháu dọn cái này đi. Để cháu nước nó xuống cái này. Nhá. Thưa bà ơi. Đi, cháu đi về đi. Đi. Chân tay đi. Chân đi cho hẳn chân đi. Đấy là múc nước về cho cháu. Rửa đi để tí mình sơ chế mà mình nấu ăn mà.
này. Còn cái này dao lên. Đấy thì có một cá. Bà hội có nhảy ốc nhá. Vâng. Cháu đi ướp cá bà. Vâng, không bà quản cá không, cá nó hỏng mất. Cái vỏ bà để vào đây nhá. Vâng. Bà nhảy cháu đi để cho nó ăn.
vâng, thế, bác để đấy dọn. Đấy rồi bà nhỉ? Em sao bà bỏ cái cục cây này? Thôi được rồi. Thôi được. Đi bây giờ đi làm con cá với bà nhé. Vâng.
Níu đây. Từ từ đi nhá. Trời ơi, ăn cơm đi bà. Ồ, đợi cháu tí nhá. Ôi, ai được bà ơi. Ngon lắm. Ngon bà nhỉ. Thôi, cháu đi ăn cơm đi bà. À bà ơi, nhìn nồi ốc này ngon thế bà nhỉ. Đi, cháu đi chuẩn bị cơm thôi. Bán đi. Nóng nước á. Đấy, tôi bắt. Không có còn nóng này nhé. Đợi đi. Cháu ăn. Vâng. Đây, đây. Mình phải đỡ phu. Mình phải đỡ phu nữa. Ngon không bà? Vâng. Ngon thì bán nhiều nữa. Đây, bà ơi, cả cá này. Đưa bác đi. Cảm ơn bà nhé. Ngon quá bà nhỉ. Ngon rồi. Ngon mà nhỉ. Ngon rồi. Không ngờ hôm nay bà cháu mình đi thăm ruộng này bắt được cá này, cả ốc nữa. Thế suối nhỏ nhỏ thì có cá có ốc nhiều, Vâng, nhiều lắm. vâng. Đấy, bà ấy, đây để cháu lấy cái trứng cho đây. Đây đây còn nhiều. Hôm nay bán cái trứng của cá này. Đây bà ấy. Cháu ăn đi. Vâng, bán đi. Cá béo bà nhỉ. Lúc nào có thời gian ấy, bà cháu mình lại đi bắt cá bắt ốc tiếp bà nhỉ. Vâng. Cháu thì rất thích bắt cá bắt ốc bà. Nên là cá cháu hay đi bẫy đi bắt. Vâng. Bán đi bà. Đấy, bán thêm đậu đậu nấu cũng rất ngon. Rất ngon. Đậu. Thế bà ấy, bà đưa bát đi cho cháu. Đây có nhiều. Cháu còn ăn đi. Vâng, có ăn mà. Mình để hẳn cái nồi như này thì ăn nó nóng mới ngon mà. Cái nồi ở đất này nó giữ nhiệt tốt. Nấu đúng công thức nữa thì nó lại rất là ngon rồi.